Bây giờ chúng ta sẽ chuyển qua chủ đề cuối của ngày hôm nay. And let's talk about the functions of the teeth. Chúng ta hãy nói về chức năng của các răng. Believe or not, we are dentists, but we don't know for what each tooth works in the system. Thì có tin hay không thì về các anh chị, nhưng mà chúng ta là nha sĩ, chúng ta có nhiều người cũng không biết được đó là từng răng có những cái chức năng nào đâu. This guy, who's this guy? Chàng này là ai? Who's this guy? Upper first molar. Wow. This is what? Cái này là cái gì? Răng sáu trên, rồi cái đó là cái gì? Palatal. Cusp. Mesopalatal cusp. Yeah. And Muối what is gần that? trong, Central fossa. trụ giữa, And here, marginal ridge. gờ bên gần, The center of the marginal ridge. giữa của gờ bên. And here is the most external border of the marginal ridge. Là cái phần mà mở rộng nhất của phần gờ bên. And that's the pathway that the lower molar does on lateral tooth. Và hai cái điểm đó là cái chặng đường mà cái răng cối hàm dưới trượt sang bên. This is, Cái này là cái gì ạ? yeah, oblique ridge. Gờ chéo. Oblique ridge. Very good. So, this one is the lower molar, right? Răng sáu hàm dưới, răng cối This hàm is the dưới anterior main stem cusp, right here. là cái mũi chịu. Oops, sorry. And here is where the upper palatal cusp lays on the lower molar. Chỗ đó là mũi trong của răng trên, tựa vào, khớp vào. Okay? This is the upper guy. Passive main stem cusp. Mũi chịu của răng hàm trên, nhưng mà là mũi chịu thụ động. This is buccal. Here where the lower molar cusp lays on. Thì chỗ này là cái múi lower molar cusp. This is the marginal ridge. And the transverse ridges of the first molar are responsible for what we call retrusive guidance. Và cái ở cái phần răng trước á, của cái răng trước hàm trên, răng số 6, nó là hướng dẫn lùi sâu. During eruption, if the mesolingual cusp of the lower molar lands anteriorly to the transverse ridge, it will interlock the occlusion in class 1. Trong quá trình mọc răng, nếu mà múi gần trong của cái răng cối hàm dưới mà nó khớp ra phía trước của cái phần gờ chéo này, thì nó sẽ khóa khớp cắn ở hạng 1. In here. Okay? In this position. Có nghĩa là nếu cái răng hàm dưới mà nó khớp ở phía trước cái gờ này thì nó sẽ được hạng 1. So from the buccal view, I see this view. And from the lingual view, I see this view. It means that in order to have that good occlusion from the lingual view, I necessarily need on the buccal an overjet.
thì chúng ta phải có một cái độ overjet ở phía ngoài. What is the intercoronal space? Nó gọi là cái khoảng cách giữa hai phần thân răng. You can see now in this picture. Và mình có thể thấy trên cái hình này, I need to have this overjet here. mình cần phải có cái độ overjet ở đây. Otherwise, if you make the opposite torque, let's say these cusps are covering the buccal surface of the lower, I will have this cusp on the air. Có nghĩa là nếu mà mình sai độ tọt của răng sáu trên, có nghĩa là cái múi ngoài của răng sáu trên đó, nó phủ hết cái nó phủ nhiều với cái mặt ngoài của răng sáu dưới á, thì cái múi trong của răng sáu trên nó sẽ bị nhấc lên và nó sẽ không khớp được ở phía trong. So necessarily I will have always an overjet here, like intercoronal space, because the torque must be positive on the upper. Thì cái răng hàm trên đó là phải có tọt dương, bởi vì á, là mình phải có một cái gọi là cái hàm trên nó phải múi trong nó phải tựa vô cái hàm dưới nên nó phải ngửa lên. Another view, you can see the overjet necessary to maintain this cusped blade perfectly into the fossa. Thì cái khoảng cắn chìa overjet nó là cái intercoronal giữa hai cái phần thân răng. And here again, this is the pathway of the disocclusion on the lateral occlusion. Đây là cái đường mà nó trượt khi hàm đưa sang bên. This is the guidance that happened here. Đây là cái hướng dẫn. This is the movement that happened with this cuspid, the lower cuspid. Đây là cái chỗ mà múi của răng cối hàm dưới cắn vào. So this is kind of free path, Nó giống như là một con đường tự do, because there is no interference. không có cản trở. And to the other side is the same. Bên kia cũng vậy. So it always guide on top of the ridge. Và tất cả những cái đường hướng dẫn này á, là nó nằm bên trên các G. Lower molar. Răng cối dưới. This is the movement that the lower molar doing to the lateral occlusion. Thì đây là cái dịch chuyển của răng cối dưới trong cái vận động sang bên. Free path. Con đường tự do. And medial occlusive free path. Trượt về phía trong. So, summarizing all this. Tóm lại, Touchings. đây là những cái chỗ chạm khớp. Guide here, lateral occlusion. Đây là những cái đường hướng dẫn. I'll use it a little bit quicker because it's repetition. Thì thầy sẽ chiếu qua nhanh bởi vì cái này nó lặp lại. Cái này trong tài liệu mình có. Because the animation maybe makes you bring every little thing on different slide, right? So it's a bit crazy. I'm sorry for that, but folks, sorry. Here's protrusion. Protrusion happens on top of this pathway. Thì khi mà trượt ra trước thì sẽ trượt theo đường này. On the lower, that's protrusion. Ở hàm dưới, đây là trượt ra trước. It starts on top of this pathway, but it will open as soon as the canine or the incisors touch.
thì nó sẽ trượt theo cái đường này, nhưng mà cái khớp cắn nó sẽ mở ra khi mà cái răng nanh nó đóng vai trò hướng dẫn. We are. It's when the lower molar goes distal to the transverse ridge. Now the patient falls into costal 2. Trong quá trình mọc răng, nếu mà răng cối hàm dưới nó khớp ở phía sau gờ chéo thì nó sẽ khóa khớp cắn hàm hạng 2. That's the importance of the transverse ridge during our development of occlusion. Đó là cái tầm quan trọng của gờ chéo trong cái sự phát triển của khớp cắn. So, transverse ridge must be very, very nicely placed in terms of rotation. Otherwise, the patient cannot get a cos1. Thì cái gờ chéo á, nó phải có những cái hướng xoay tốt, nếu không á, là bệnh nhân sẽ không đạt được hạng 1. So in class 1, this is the condition, in class 2 is that condition, because of the way the lower molar touch the transverse crest, okay, the transverse ridge. Thì đây là hạng 2 với hạng 1 là do cái cách mà răng 6 hàm dưới nó mọc vào và nó chạm ở cái phía nào của gờ chéo. And the whole money goes back, and not just the molar as a teeth. Thì như vậy là cả cái hàm dưới nó về phía sau chứ không phải là chỉ có cái răng không. Sorry. Now, let's talk about this, which is a very important thing. Thì chúng ta hãy nói về cái này bởi vì nó vô cùng quan trọng. From about 5 to 6 years of age, Từ cái độ tuổi 5 đến 6 tuổi, we don't have bicuspids, but we have molars and incisors. mình chưa có răng cối nhỏ nhưng mà mình đã có răng cửa với răng cối. Do we have guidances on deciduous dentition? Mình có những cái hướng dẫn trên bộ răng sữa không ạ? I talked about this earlier. Thầy đã nói về cái này rồi. No, Không, we don't have any guidances. mình không có những cái hướng dẫn. It's kind of group function. Có kiểu chức năng nhóm. But when we have the eruption Nhưng mà khi mà răng mọc of the incisors permanent and the first molars permanent, khi răng cửa và răng cối vĩnh viễn mọc, things change mọi thứ thay đổi dramatically. một cách dữ Because dội. now I have 3 new informations in our occlusal system. Bây giờ là mình có 3 thông tin mới trong cái hệ thống khớp cắn của mình. First, the transverse ridge. Thứ nhất là cái gờ chéo That allows the lower bone, the mandible bone, lays in front or distal to this ridge. Okay? thì nó sẽ hướng cho cái hàm dưới là nó phải rơi ra phía trước hay phía sau cái gờ này. The patient goes into class 1 or class 2. Nghĩa là bệnh nhân sẽ rớt vô hạng 1 hay hạng 2. And during this period of time, from 5 or 6 till you have bicuspids in K9, which is the last one to erupt, Thì sau cái giai đoạn 5-6 tuổi á, thì cái răng cối nhỏ và răng nanh á, nó cũng sẽ bắt đầu mọc. molar, the first molar is responsible for the guidance Răng số 6 là cái răng đóng vai trò hướng dẫn. of the dentition. So, first molar is our lateral guidance during 1, 2, 3, 4, 5, 6 years.
Có nghĩa là cái răng 6 này nó đóng vai trò hướng dẫn trong vòng 6 năm. of life, our life. 6 năm cuộc đời. Because we don't have canine and we don't have bicuspids. Tại vì trong cái thời gian đó là mình chưa có răng nanh và chưa có răng cối nhỏ. And the lateral incisor is also responsible to help this guidance. Răng 2 cũng đóng vai trò là hỗ trợ, hướng dẫn qua sang bên. So this situation is very important in order to start to develop the amenacia and the TMJ maturation, because now I have guidance. Và cái quá trình này nó rất là quan trọng để bắt đầu phát triển những cái cấu trúc, ví dụ như hõm khớp, lồi khớp, khớp thái dương hàm. And I didn't have guidance before. Trước đây là chưa có hướng dẫn. So now, with guidance, what happened, I have disocclusion. Và khi mà có hướng dẫn thì bắt đầu là có sự nhả khớp. If the first molar is not very well positioned, Nếu răng số 6 nó không có nằm ở cái vị trí tốt, I will have a lot of problems to the TMJs. thì tôi sẽ có nhiều vấn đề trên khớp thái dương hàm. Is it clear? Dạ, các anh chị rõ chưa? Do you understand the importance of adjust the molars 3D way when they are in occlusion? Các anh chị có cái ý niệm về cái vị trí 3 chiều của răng số 6, mình cần điều chỉnh nó trong cái khớp cắn không? I'm talking about vertical dimension, anterior-posterior interferences to lay into Cosman 2. Okay? And I'm talking about guidances on top of the lateral incisor and vertical dimension because the quantity of erosion. Thì thầy nói về cái kích thước dọc, rồi thầy nói về những cái cản trở vùng răng cửa, và thầy nói những cái hướng dẫn hỗ trợ của răng 2. If we don't have also appropriate torque, I will block the mandible side shift because negative torque holds the mandible and block the mandible to develop and block maxilla to develop transversely as well. Và nếu độ tọt của răng số 6 hàm trên mà không đúng, có nghĩa là nó tọt, nó cụp vào trong, thì nó sẽ khóa những cái vận động sang bên của hàm dưới, nó sẽ khóa vị trí của hàm dưới và nó sẽ làm cho hẹp hàm dưới, nhưng mà nó sẽ ngược lại là nó cũng gây hẹp hàm trên luôn. And as you see here on the text, the temporomandibular joint during this period have to adapt very fast. But first functional, but followed by structural adaptation. This ability to adapt functionally as well structurally persists lifetime to the day you die, but of course in a decreased way. Thì khớp thái dương hàm trong cái giai đoạn này á, là thích ứng rất là nhanh. Ban đầu là nó có sự thích ứng về chức năng, và theo sau đó là sự thích ứng về cấu trúc. Và cái khả năng thích ứng về mặt chức năng cũng như là thích ứng về mặt cấu trúc á, nó sẽ tồn tại suốt đời, nhưng mà nó sẽ giảm dần. Here again, the lateral intrusive guidance is on top of the marginal crest of the molar and the marginal crest of the lateral incisors. Thì ở đây là cái đường này thể hiện cái hướng dẫn sang bên, cái gờ bên của răng số 6 hàm trên, cũng như là gờ bên xa của răng số 2. And the molar moves this way. Và răng cối nó di chuyển bằng theo hướng này. The lower molar moves this way on top of the first upper molar. Và cái răng 6 dưới nó sẽ di chuyển như thế đó để khớp với răng 6 trên. And the lower molar makes this movement on top of the upper one. Cái này là răng 6 dưới nó phát triển và nó sẽ di chuyển theo 6 trên. Lateral intrusion, medial intrusion, protrusion. Đó là cái sự trượt sang bên, ra trước và lùi sau.
So the first molars are dictating a complete new functional pattern because the decidus dentition didn't have any input functional like this. Thì cái răng số 6 là cái răng mà nó dẫn theo cái kiểu chức năng mới hoàn toàn, bởi vì trước đây là nó không có những cái hướng dẫn như vậy. The reaction is at the beginning muscular, followed by structural adaptation of TMJs. Và cái phản ứng là ngay lúc đầu thì cái cơ nó sẽ theo cái sự thích ứng về cấu trúc trong khớp thái dương hàm. So here is like a very nice picture. I really like this because it explains everything here in once. Thì đây là một cái hình ảnh rất là hay, bởi vì là trong cái hình này nó giải thích tất cả mọi điều. From this position in red, which is centric, Từ cái vị trí màu đỏ là cái vị trí trung tâm. okay, so the patient bites in centric here. This is the contact of the lower. Đây là cái sự tiếp xúc với cái răng dưới. When the patient make lateral occlusions, Và bệnh nhân có cái trượt sang bên. the movement is on top of this crest. Và cái răng dưới nó sẽ trượt theo cái G này. From here to here. Từ đây tới đây. When it's here, it's already touching bicuspid.